đã quay trở lại với video tiếp theo của mình ngày hôm nay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là làm một cái chiếc boomerang bằng bìa giấy đơn giản các bạn nhé. Thì ở đây cái cách mà chúng ta thực hiện là như sau. Thì đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình một mảnh bìa giấy các bạn nhé. Đây là cái bìa giấy hơi dày một chút. Các bạn có thể lựa chọn bằng cách chúng ta dùng cái bìa sách cũ. Về độ dày thì các bạn hãy chọn những cái bìa có độ dày gấp khoảng 3 đến 4 lần so với một cái tờ giấy in thông thường các bạn nhé. Tờ giấy in thông thường. Thì nếu như các bạn không tìm được những cái bìa giấy dày thì chúng ta có thể sử dụng chính bằng cái giấy in này các bạn. Sử dụng chính bằng giấy in này, tuy nhiên là khi các bạn làm chúng ta có thể là phủ khoảng 3 đến 4 lớp. Bình thường các bạn có thể sử dụng 2 lớp được, nhưng mà mình để có được chiếc boomerang bay thật tốt thì các bạn có thể sử dụng 3 đến 4 lớp và chúng ta dán đè lên nhau các bạn nhé. Thì sau khi chúng ta đã có được những cái vật liệu này rồi thì cách thực hiện như thế nào thì các bạn trên tay của tôi thì ở đây có một cái hình mẫu chiếc boomerang sẵn, đã có sẵn rồi. Thì cái hình này các bạn có thể là tải bằng cái đường link ở bên dưới, tôi để ở bên dưới. Thì các bạn có thể in nó ra và chúng ta thực hiện là ốp lên đây và chúng ta cắt theo. Thì cách thực hiện như thế nào thì mình mời các bạn theo dõi nhé. Ok.
Đó, và bây giờ thì cái chiếc boomerang của mình đã hoàn thành. Thì các bạn lưu ý là cái phần vát chúng ta uốn, khi chúng ta uốn nó có độ vát đều thì chiếc boomerang của chúng ta sẽ bay rất là tốt. Các bạn thấy video này của mình hay thì hãy cho mình một like nhé. Nhớ đăng ký kênh, theo dõi những video tiếp theo của mình. Cảm ơn và chào, hẹn gặp lại tất cả các bạn nhé. Bye bye.